Alo, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp và nó sẽ là một trong những cái bài ứng dụng thực tế. Và tất nhiên là khi mà ứng dụng thực tế thì sau khi mà chúng ta học được lý thuyết rất kỹ, hôm trước tôi đã chia sẻ cho các bạn về gradient rồi. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi vào một cái bài, đó là bài về thiết kế về banner poster. Bởi vì các bạn nhớ một điều rằng cái bố cục chúng ta đã đi qua, có rất nhiều bạn học sinh gửi cho tôi rất nhiều những sản phẩm thiết kế nhưng thiếu sắc độ này, chữ làm rất là ẩu này. Đó, bởi vì lý do số 1 là các bạn không rèn luyện những cái bố cục. Bố cục của chúng ta thì chúng ta phải rèn luyện là những cái bố cục trong khung, rồi bố cục ngoài khung, rồi bố cục chuyển êm vào nền thì chúng ta phải luyện rất kỹ. Và sau đó thì ứng dụng với mặt nạ, ứng dụng với bút và nâng cao những hiệu ứng ánh sáng các thứ lên. Xong rồi điều tiết về chính phụ. Sau này thì chúng ta mới làm ổn được. Chứ nếu mà chúng ta làm qua loa thì chúng ta sẽ không đi đến đích được. Đồ họa mà đơn giản như vậy thì xin việc dễ quá nhé. Các bạn muốn có được một chỗ đứng thì chắc chắn là các bạn sẽ phải làm sao? Làm việc và làm thật nhiều thì mới có giá trị được nhé. Nào, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái chủ đề khá là nóng bỏng đối với nam giới, đó là chủ đề quần nót nha. Quần cho các bạn nam giới nhưng mà quần nót nha. Đó. Bởi vì là khi mà tôi đã nói cho các bạn là tôi dạy cho các bạn thì tôi không tha một chủ đề nào cả. Chủ đề nào tôi cũng làm. Và tại sao lại chỉ thiên về banner poster? Bởi vì sau này sang e-nút thì chúng ta sẽ có cơ hội để làm thiết kế tờ rơi, tờ gấp, menu, catalog. Thì sau này chúng ta sẽ có nhiều cái cơ hội để làm những sản phẩm như vậy nữa. Và sản phẩm như vậy chúng ta phải làm quen với rất nhiều chữ tiêu đề, chữ mô tả. Đó, vậy thì chúng ta mới lên tay được. Chứ bây giờ nếu mà chúng ta không tự tìm hiểu bản chất của tất cả những cái bao bì nhãn mác hoặc là tất cả những giấy, nó vẫn là bố cục, nó vẫn là cách sắp xếp về chữ thôi nhé. Ok. Để muốn làm được điều này thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho mình một cái tư liệu như sau. Chúng ta chọn vào cái Cantonal. Trong cái phần Cantonal thì tôi sẽ có một cái tư liệu cho các bạn, đó là về tư liệu D. Và đây là nội dung đồ họa. Trong cái nội dung đồ họa thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ có một cái gọi là quần nót cho nam giới. Tôi đã đặt tên rất rõ ràng và tất nhiên là cũng chuẩn bị tất cả ảnh chứ. Đây, ảnh ấy. Khi mà các bạn nhìn thấy cái ảnh đầu tiên thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi thì chọn rất là kỹ. Mọi người nhìn thấy cái ảnh tôi chưa? Alo. Mấy rồi đây. Ok. Sau khi đã chọn ảnh này xong thì các bạn nhớ tôi lại ấn vào Ctrl cho các bạn xem đây ạ. Tất nhiên là tôi cũng có một cái file tên là file Word, chính là file mà để nội dung. Tiếp theo là sản phẩm dạng 3D, nó có một cái màu trắng và nó có một cái trắng ngang và trắng dọc, các bạn có thể làm điều đó. Và tất nhiên hôm nay chúng ta sẽ học kỹ và logo chúng ta có, nội dung chúng ta có, rồi hình ảnh chúng ta có. Bây giờ thì việc còn lại của chúng ta là bắt đầu vào thiết kế. Thì các bạn để ý cho tôi một tí như sau là bây giờ thì chúng ta sẽ chọn một cái khi mà chúng ta làm ảnh thì chúng ta phải kiểm tra là cái khổ giấy này là bao nhiêu nhá. Các bạn để ý cho tôi một cái việc như vậy. Và để muốn chuẩn bị cho cái việc là khổ giấy chúng ta bao nhiêu thì chúng ta ấn vào đối tượng ảnh rồi thì chúng ta kiểm tra lại bằng lệnh như sau. Image chúng ta chọn vào Alcan Y. Đó. Cái này có nhiều bạn là chưa biết thì các bạn có thể để ý việc này cho tôi để in ấn nó chuẩn hơn, và thậm chí là chúng ta sẽ giải thích được một số câu hỏi tại sao em làm ra mà nó bị vỡ hình, tại sao làm ra nó bị bé quá, bởi vì chúng ta phải kiểm tra kích thước của nó chứ. Và sau khi ấn vào Alcan Y thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh này nó sẽ tầm khoảng 4.800 nhân với 7.200 và resolution của tôi là 288, nó khá là to. Nó to như này thì chúng ta có thể tương đương với việc là chúng ta có thể in được. Các bạn nhớ nhé. Ok, cả lớp mình nghe đoạn này chưa nhỉ? Alo. Được rồi ạ. Rồi. Và tất nhiên là 4.800 bằng bao nhiêu cm thì các bạn chỉ cần ấn vào đây và chọn vào cm cho tôi. Thì một chiều là 42 cm và một chiều là bao nhiêu cm thì tôi chưa biết, nhưng tóm lại là một chiều 63, một chiều 42. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Có nghĩa là chúng ta muốn biết là nó bao nhiêu cm đấy. Alo, cả nhà nghe được điều này không ạ? Rồi Dạ ạ. có. Ok, vậy thì sau khi đã hiểu được cái phần này xong thì bắt đầu chúng ta sẽ tiếp tục đến cái phần thiết kế của chúng ta. Lúc này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái phương pháp như sau, đó là một cái khổ giấy nằm ngang hay nằm dọc. Ví dụ trong trường này thì tôi sẽ nhân 3 cái hình này lên. Các bạn có thể chọn vào cái công cụ crop và chúng ta sẽ kéo hình này ra. Nhưng trước khi kéo thì tôi khuyên các bạn hãy trở về F7 để kiểm tra là đây là background này. Được chưa? Sau khi mà chọn vào background xong thì các bạn nhớ cho tôi một tí là chúng ta phải tích đúp vào đây thì tự khắc cái đối tượng này nó mới mở khóa. Và mở khóa xong thì bạn mới dùng cái công cụ C để chúng ta có thể kéo giãn sang phải rồi kéo giãn sang trái. Đây ạ.
Các bạn có nhìn thấy không? Đây là một khoảng không. Cái này sau khi mà tôi dạy các bạn xong thì bạn phải xây dựng cho tôi một cái giá trị là một là thiết kế banner giống tôi rồi. Sau đó thì bạn phải thiết kế một cái poster cho tôi. Tôi sẽ cung cấp thương hiệu cho bạn, nội dung cho bạn. Bây giờ bạn phải tự sáng tạo. Và lúc này thì chúng ta phải tự sáng tạo thôi. Ok, xong. Sau khi mà đã làm xong được cái này thì cái ảnh của chúng ta kiểm tra lại bằng image và chúng ta chọn vào Uncanny để xem là cái ảnh của chúng ta ra sao. Thì trong trường hợp này nó đang là 12.000 pixel này, các bạn nhìn thấy không? 12.000 pixel nó quá lớn đối với một cái máy. Nếu mà cái máy này bạn dùng cái ảnh này của tôi theo phương pháp này thì bạn chắc chắn là sẽ bị nặng, là một này bị đơ máy này, nên là chúng ta không thể đánh nhiều với cái này được. Chúng ta sẽ chơi một trò như sau. 12.000 thì chúng ta sẽ chọn là 1.500 thôi. 1.500 thì ngay tức cái ảnh kia nó sẽ tự nhảy theo cho bạn một chiều, nó sẽ là 868 và nhân với giá trị của bạn thì bạn ấn ok giúp tôi nha. Thì lúc này cái ảnh của chúng ta sẽ nhỏ lại nhé, nhỏ lại rất nhiều luôn, được chưa? Đó, thấy chưa? Và sau đó thì ấn Ctrl O để làm sao nó đúng vào cái kích thước diện tích của các bạn. Bắt đầu chúng ta sẽ làm thôi. Bước số 2 của các bạn là gì ạ? Sau khi mà tôi làm xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới, và layer mới này tôi sẽ chọn vào cái phím Gradient nha. Các bạn nhớ nha, layer mới này là layer background, còn layer background tôi sẽ đặt ở phía dưới cho đối tượng luôn. Nhưng tạm thời tôi để phía trên. Lý do rất đơn giản, bây giờ tôi sẽ tích vào cái gradient. Và sau khi tích vào gradient thì nó có điểm đậm và điểm sáng cho các bạn. Thì lúc này cái điểm đậm này của các bạn thì bạn hãy chỉ vào màu đậm cho tôi. Tiếp theo bạn sẽ tích một điểm ở giữa cho tôi, và lúc này điểm này thì bạn sẽ chọn cho tôi ở trung gian, và tiếp theo cuối cùng thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu sáng của đối tượng. Đây là một cái gradient của tôi, và tất nhiên tôi sẽ kiểm soát cái này có thể là 50 nhé. Đó. Đấy, các bạn nhìn này chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây và đánh gỗ vào đây 50. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Ta thấy rồi ạ. Đấy là cái phương pháp mà hôm trước chúng ta học gradient này, hôm nay chúng ta áp dụng lại rất là dễ dàng và đã áp dụng thực tế là như này. Còn sau này trình độ bạn cao nữa thì bạn sẽ phải làm một thao tác là trước khi làm người mẫu này tôi phải vờn khối cho đối tượng nữa, nó có thể bóng bẩy để làm ra giống như chúng ta đi thi thể hình ấy, để cho nó đẹp trai và hút mắt. Bởi vì cái nguyên tắc của cái việc mà khi thiết kế các bạn sẽ phải để ý làm cái việc đó. Nào, ấn vào đây. Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhớ một điều cho tôi là tôi sẽ dùng cái phương pháp như sau, là tôi sẽ chọn hình tròn và tôi đặt tâm tròn của tôi nó nằm ở đây bên tay trái, và tôi kéo sang bên tay phải như này. Và sau khi kéo bên tay phải tay trái như này xong đó thì các bạn chỉ cần cho cái này xuống dưới thôi. Thế là các bạn đã xong được cái nội dung của thiết kế của chúng ta rồi. Đó, các bạn thấy không? Và lúc này chúng ta được quyền thay đổi cái sản phẩm của chúng ta bằng cách như sau. Chuột phải chọn vào đối tượng, Ctrl T, và tất nhiên là chúng ta sẽ phóng to lên để thứ nhất là cái ảnh nó đủ lớn thì nó dễ đẹp hơn. Đó, nhưng mà đừng có lớn quá, ví dụ có nhiều người lớn quá nha, nó sẽ bị vỡ hình nha, bởi vì ảnh chúng ta đang từ bé nha, chúng ta sẽ đặt vào đây, không được để sát mép nha. Không để sát mép nhé, bởi vì cái đầu chúng ta chạm mép cái thiết kế, nên có thể là in ấn ra ngoài thì nó sẽ cắt vào phần đầu, đỉnh đầu của chúng ta, nó sẽ bị sai. Nên chúng ta có thể cho lui vào trong một tí nha. Đó, ok. Sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ ấn Enter cho tôi là tôi đã dứt lệnh xong cái phần này. Phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là đổi nền cho sản phẩm để làm sao để cho nó thiết kế nó đẹp hơn, nó tốt hơn, thì chúng ta sẽ dùng bằng kiểu gì? Chúng ta ấn vào Ctrl là thứ hai. Trong cái phần này thì các bạn sẽ lăn chuột xuống, thì ở đây tôi có một cái background trông nó rất là hầm hố, bởi vì nó tượng trưng cho giá trị của nam giới, rất là góc cạnh. Các bạn có thể tìm những cái background bằng đá, bằng polygon gì đó. Ctrl A, Ctrl C. Sau khi Ctrl A, Ctrl C xong thì các bạn sẽ sang file thiết kế của chúng ta, thì chuột phải thẳng trực tiếp vào cái background nhé, chuột phải này, chọn background là cái layer này. Và tất nhiên là sau khi chọn layer này xong thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V giúp tôi, thì lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ được nhảy. Đó. Và sau khi chọn xong thì các bạn nhớ là Ctrl T cho tôi vào đảo chiều lại. Đảo chiều chúng ta có thể chọn vào horizon và vertical, ví dụ đổi nhảy thì nó sẽ được nhảy. Đó, các bạn nhìn nhỉ? Và trong quy trình khi đổi thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ kéo này nhảy, đây là chiều rộng và tôi sẽ kéo thấp xuống nhảy. Đó, đây là những cái sản phẩm của chúng ta có thể làm, về thiết kế của chúng ta có thể như thế này. Được chưa? Đấy nhá, đây là cái giá trị để cho các bạn lựa chọn làm sao cho nó phù hợp, đúng không ạ? Đấy, ok. Và tất nhiên là sau khi mà làm xong thì các bạn cũng phải tương thích, và chúng ta phải nhìn ngắm lại một lúc để xem là cái sản phẩm của chúng ta có vấn đề gì không. Đúng không ạ?
Alo. Ok ạ. Vâng ạ. Rồi, sau khi đã làm xong được cái tiêu chí như vừa rồi đấy thì bây giờ chúng ta sẽ nâng lên hoặc là hạ xuống hoặc là như thế nào đó tùy các bạn. Sau khi làm xong tôi ấn Enter và tôi sẽ kéo này xuống dưới một tí. Và công việc bây giờ của chúng ta là cái gì? Chúng ta sẽ phải đổi màu cho đối tượng thôi. Việc đầu tiên tôi sẽ dạy cho các bạn chiêu thức là tôi sẽ nhân bản lên một lớp Ctrl G. Lớp background là Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn trên cái lớp background. Các bạn sẽ nhớ nhé, tôi sẽ chọn trên lớp background. Và lúc này tôi hòa trộn đó là color, là thay đổi màu thì nó sẽ ra cái tông xanh. Các bạn nhìn ấy, nó ra tông xanh của cái thằng người chưa? Alo. Và tiếp theo nữa thì do là tôi xác định là sau này tôi sẽ để những cái sản phẩm vào bên tay phải của tay trái của tôi, nên là chắc chắn là các bạn sẽ để ý rằng là tôi phải xử lý thêm một công đoạn nữa là nó phải như thế nào đậm hơn. Nên chính vậy tôi sẽ nhân bản là một đối tượng này, nhìn đây, đối tượng này chính là lớp phủ ở trên đấy là color này, được chưa? Tôi sẽ nhân bản là lớp 2 Ctrl G. Ctrl G là nhân bản, và sau khi nhân bản xong thì chúng ta sẽ chọn hòa trộn là multi là làm đậm màu. Và với giá trị đậm màu như này thì các bạn sẽ dùng cho tôi cái tiêu chí là kéo đây. Và tất nhiên là kéo như thế nào để gọi là nhìn được, chứ không được để tối quá cũng không được để sáng quá. Đấy là giá trị tại sao mà chúng ta phải ngắm. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những cái đối tượng đó rồi thì bây giờ chúng ta sẽ làm cái thao tác tiếp theo là xử lý đến vùng gọi là vùng của đối tượng của chúng ta. Chúng ta đây là đối tượng chúng ta đây. Với đối tượng như thế này thì các bạn nhớ cho tôi một tiếng là tôi chỉ cần chọn vào cái mặt nạ. Và mặt nạ trắng thì dùng với bút đen. Mà đã là bút đen thì nó sẽ liên quan đến việc là làm cho đối tượng chìm vào nền. Nên là mọi người có thể chọn cái phương pháp. Ví dụ nếu không chọn vào màu nền thì sao? Đây có nhiều người thì thử dùng hòa trộn thôi. Ví dụ overlay, short line. Đấy, các bạn có nhìn không ạ? Short line nó sẽ đứng như này. Và tất nhiên là chọn vào biểu tượng này nó sẽ đứng như này. Đó. Rất là góc cạnh, và tất nhiên là khi mà mình đã chọn rồi thì mình sẽ phải xử lý cái công đoạn nó sẽ như thế nào để cho nó hợp lý hơn, được không ạ? Cái này các bạn có thể kết hợp hai cái với nhau. Một là để theo góc cạnh ăn vào, hai là mình xử lý bằng cách là chọn một cái, ví dụ có thể là ấn vào Ctrl G là thứ hai. Thì riêng cái thứ hai này mình sẽ để trạng thái như sau. Ví dụ chúng ta có thể chọn vào phương án normal nhá. Đấy, tôi sẽ cho các bạn xem là normal đầu tiên nha. Chúng ta sẽ chọn vào phương án là mặt nạ. Mặt nạ đây là mặt nạ đen, mặt nạ trắng. Mặt nạ trắng thì dùng với bút đen để làm gì? Để chúng ta có một cái tiêu chí nữa là chúng ta xóa cái ảnh, đúng không? Thì chúng ta chọn bút B thôi. Thì lúc này các bạn hãy chọn cho tôi một chúng ta chọn một cái bút B, đó là bút B theo kiểu hình tròn nhưng mà lại là dạng nét mềm nhá. Đấy, nét mềm mà các bạn nhìn chưa? Chọn nét mềm. Sau khi chọn nét mềm xong thì bạn hãy chọn cho tôi cái kích thước của nó. Đây ạ, kích thước của nó đây. Đấy, to nhỏ này. Và cũng thể cái kích thước này bạn chỉ cần chuột phải thẳng màn hình, bạn điều chỉnh như này cũng là một cách, được chưa? Và nhớ là đây là mặt nạ trắng thì dùng với bút đen là B. Và chúng ta ấn vào X để đảo ngược giữa gì đen và trắng này, các bạn nhìn nhận. Chúng ta chọn vào X này. Đấy, đen và trắng, và chúng ta chọn vào B như này thì lúc này chúng ta sẽ tô thôi. Và kiểm tra tất cả các thông số phía trên cho tôi, đó là opacity bao nhiêu, flow bao nhiêu và giá trị là smoothing bao nhiêu, độ xoay bao nhiêu thì các bạn sẽ tô như này. Đó. Và tất nhiên là khi tôi tô thì tôi sẽ tính toán. Trong giá trị khi tô thì nhớ một điều rằng tôi có thể tô từ tốn hơn, nó mất dần vào nền thì tôi sẽ chọn như này. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy, và chỗ này thì các bạn có cần nữa không thì bạn sẽ cầm đây kéo đây cho tôi. Đấy, tô dần nhé, tô dần thì chúng ta sẽ tô dần, mất dần vào nền này. Đó, và tất nhiên là đến phần chân này thì tôi sẽ làm sao mất đi. Đấy, mất đi. Và tất nhiên là khi mà bạn chọn xuống đây nữa và chọn vào tăng giá trị nữa thì bạn tô cái hạn sản phẩm của chúng ta sẽ mất dần chỗ này đi. Sau khi mất xong thì tôi sẽ giảm 50% và tôi tô mất ở đây. Tất nhiên là chúng ta phải điều tiết nhé, chứ không phải là tự nhiên là ví dụ cái bục này tôi thấy rằng là nó khá là ổn, tôi để lại, tôi sẽ để lên cái này. Sau đó thì tôi sẽ tô mất cái này đi một tí. Đó. Cái vị trí của đối tượng người của chúng ta tô này chúng ta phải kỹ. Đối tượng chúng ta sẽ đặt như này, được không?
Rồi, sau khi đã làm xong thì cái background của chúng ta cũng cần một cái giá trị ở phía dưới nó cần phải biến mất. Và tôi không muốn nó quá nhiều những cái góc cạnh như thế này thì làm một cách nào? Đấy ạ. Được chưa? Thì các bạn nhớ là cái đối tượng này là chính là cái background của chúng ta có thể dịch chuyển là V này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì chúng ta thay đổi bằng cách làm sao chúng ta tạo ra một cái mặt nạ và dùng với gradient. Và nhớ là gradient lúc này thì hãy chọn vào gradient đen trắng giúp tôi, basic, và chúng ta kéo từ trên xuống dưới. Trong trường hợp ký kéo này thì bạn nhớ cho tôi là dạng từ trái qua phải thì bạn kéo đây. Đấy, các bạn nhìn thấy ạ. Thì như này thì chúng ta sẽ đặt vị trí là tôi sẽ cho nó chìm vào bên tay trái. Nhìn ạ. Và tất nhiên là chúng ta có thể cho chìm nữa. Chúng ta có thể chìm nữa như này. Đấy, có nghĩa là nó sẽ xuất phát một vài cái giá trị. Tất nhiên là tôi sẽ làm như này được. Và tất nhiên là trong quy trình khi làm thì bạn muốn rằng là nó sẽ như thế nào thì đấy là việc mà chúng ta điều tiết sau. Được không ạ? Và lúc này thì B của chúng ta có thể tô đoạn này trên đỉnh đầu của chúng ta sẽ mềm dần vào nền này. Đó. Có thể mềm dần vào nền. Được không ạ? Đấy, chính xác như này. Sau đó chúng ta quay trở về cái ảnh thì chúng ta vuốt đây. Đây là nó có bóng này. Đấy, tôi vuốt vào đây. Tôi vuốt vào đây. Tôi vuốt vào đây. Thế là chúng ta đã có một cái ảnh màu rồi. Và background chúng ta đã xong. Và tất nhiên là các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một sự tính toán không hề nhẹ trong cái vấn đề về background này. Nó có một cái thềm. Bạn nhìn thấy cái thềm tôi chưa? Chuột phải chỗ này này. Alo, có nhìn thấy bên trái này của tôi không ạ? Có ạ. Đấy, đặt sản phẩm vào nó rất là vững chỗ đấy và tôi cũng không cần phải tính toán nữa. Đó, được chưa? Rồi, sau khi mà đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng thì các bạn có thể phủ lên cho nó một cái nấm màu. Nấm màu này thì các bạn sẽ dùng cho tôi cái channel mixer để nào tạo ra phong cách cổ điển, nhưng các bạn có thể chỉnh sau cũng được hoặc chỉnh trước cũng được. Nhưng tóm lại bây giờ thì chúng ta sẽ phải cắt cái hình ảnh đưa vào đã. Và trước khi cắt hình ảnh thì ở đây có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ chọn cho tôi cái background và bạn làm chữ trước. Hai là bạn sẽ làm sản phẩm sau. Được không ạ? Thì lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi cái này không cần nữa thì chúng ta sẽ tắt bỏ đi. Và chúng ta ấn vào Ctrl. Tại vì là cái này của chúng ta này, chúng ta có thể ám màu nó là ví dụ như màu đậm sẽ là một cái màu xanh theo kiểu xanh lá cây, xanh dương. Sau đó thì màu sáng sẽ ám vào một cái nữa, đó là chúng ta sẽ chọn vào cái da người của chúng ta hơi vàng để cái tổng quan của chúng ta sẽ ăn theo cũng được. Đấy là một cách, nhưng mà khi thiết kế phải có chiều sâu. Và thiết kế có chiều sâu như này thì các bạn dùng bút B bạn tô vào đây thì cho tôi rất hợp lý, nó sẽ chỉ vào nền này. Nhìn nhá. Chúng ta sẽ nhìn là đây là background này, trên tô đây này. Đấy, tự nhiên nó có chiều sâu chưa? Đấy, có nghĩa là xử lý nền rất là quan trọng nhá. Chỗ này tôi cần xử lý này. Chỗ này tôi cần xử lý này. Đấy, tùy theo các bạn, được chưa? Rồi, bây giờ thì đến phần là nội dung của chúng ta. Thì nội dung của chúng ta nó có những cái dạng như sau. Đó là giảm ngay. Giảm ngay của tôi thì tôi sẽ để một cái từ. Tôi cứ để đặt tạm thời ở trên một cái nền tảng ở trên nội dung đã. Và cái chữ này tôi copy từ file Word rồi nhá. Các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu đó, có thể là màu đỏ, là màu trắng đi. Tạm thời màu trắng tạm. Rồi, nội dung text thứ hai thì các bạn sẽ đưa đây. Đây là nội dung khách hàng sẽ cung cấp cho chúng ta. Và bạn nào mà nếu không có nội dung khách hàng cung cấp chúng ta thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là chúng ta sẽ copy đâu đó. Chúng ta sẽ có một cái nền tảng thứ hai. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Và tôi lại tiếp tục Ctrl A, Ctrl V. Được chưa? Hóa đơn. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ có một cái nền tảng nữa trong cái vấn đề về thiết kế của các bạn đây. Đây chúng ta sẽ có một cái text. Và chúng ta sẽ có một cái quần nốt nam. Các bạn sẽ chọn vào đây và tôi sẽ tích vào đây. Và trong cái phần quần nốt nam này các bạn sẽ đẩy mạnh cái chữ nam này lên cho tôi, Ctrl X. Và chữ quần nốt thì tôi muốn rằng là nó phải to nên là tôi sẽ phóng to lên trước. Để chọn. Và tất nhiên là cái đối tượng này phải cho lên trên rồi. Và tất nhiên đối tượng này phải làm sao? Chúng ta sẽ phải là chọn nó bold rồi. Đấy, các bạn nhìn thấy không ạ? Rồi, sau khi đã chọn xong những vị trí như này xong thì chúng ta tạm thời chúng ta cứ ấn vào Ctrl T và có đẩy nuôi sát vào đây. Và chữ nam chúng ta sẽ đẩy riêng. Các bạn nhớ nhé. Và trong phần thiết kế đồ họa thì các bạn có thể áp dụng cho tôi một cái text và nét chữ của chúng ta đi nét đậm đi với nét mảnh. Các bạn có thể chọn
cho tôi những cái nền tảng nét của nó sẽ là ngắn thôi. Đấy, ví dụ thế. Còn nếu không thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái phiên bản Inut. Tại sao thế? Bởi vì là trong cái phần Inut thì tôi đã nói cho các bạn biết rằng về cái cách thức rồi. Đây ạ. Chúng ta sẽ bật file Inut lên và chúng ta sẽ có một cái file Word mà tôi đã cung cấp cho các bạn. Và tất nhiên là file này thì tôi đã cung cấp rồi. Và các bạn sẽ chọn vào nó và sau đó thì copy một cái đoạn text mang sang. Được cái là nó có rất hay là trong cái phần là nội dung của file text của chúng ta thì chúng ta chỉ việc copy thôi. Ví dụ chúng ta tích vào đây. Đấy, Ctrl C nhé, Ctrl C trực tiếp luôn. Chưa thấy bên Inut anh ơi. Đúng rồi, thì cái file đấy là sẽ cung cấp cho mọi người đã cung cấp từ bài trước rồi. Mọi người hiểu cái này chưa? Còn file này mình sẽ quay cho các bạn và lúc này tôi ấn vào Ctrl V này, nhìn chưa? Thấy nhá? Ví dụ các bạn hãy chọn cho tôi một cái tên phông. Nhớ như tên phông nhá. Đây thì tôi sẽ paste sang cái Photoshop cho các bạn là chữ Nam này, T này. Mọi người có nhìn thấy cái phông này chưa? Alo. Alo đâu? Thấy phông. Thấy Gatsby anh ơi. Đúng rồi. Thì những cái bạn nào mà chưa có phông ấy thì tí nữa đằng nào mình cũng gửi lại cái file đó trên nhóm rồi. Có đầy đủ tất cả phông đó nhá. Và trong cái vấn đề về khi mình quay thì chắc chắn nó sẽ có quay sang bên Inut nên mọi người không phải sợ chuyện đấy đâu nhá. Rồi, để cho nó liền mạch sang bên này một tí thì lúc này chữ Nam của chúng ta đang là chữ viết hoa hết. Các bạn có nhìn thấy viết hoa hết không ạ? Alo. Có ạ. Rồi, lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào T và chúng ta sẽ chọn một cái text của chúng ta thì ở đây nó có chữ TT là chữ viết hoa hết. Khi chúng ta tích vào đây thì là viết gì? Viết thường. Nhưng mà do là chữ chúng ta viết hoa nên là chúng ta có thể đánh lại chữ A và chữ M. Cả nhân lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Alo. Alo. Rồi. Sau khi đã chọn xong cái này xong thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và kéo nó to ra để cho nó mới lại trong cái vấn đề thiết kế của các bạn. Các bạn có thể kéo xuống, các bạn có thể đặt vào vị trí sang trái sang phải và kéo nó đấy. Và chữ này thì tôi muốn rằng là nó phải có một cái sắc độ rất là hay cho các bạn, đó là tôi sẽ chọn một màu đỏ để thể hiện rằng cái việc mà chúng ta sẽ làm mới như này. Đó. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Rồi. Các bạn sẽ nhìn thấy cái điểm màu đỏ vào thì bắt đầu nó sẽ có điểm nhấn cho các bạn, và cái chữ của chúng ta nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ phải cân đong. Ví dụ tôi cân bằng bên trái với chữ T, tôi cân bằng đây cắt vào đây một tí, hoặc là tôi có thể làm sao cho nó to lên đây một tí, được sát đây được không ạ? Đừng sát quá. Đây ví dụ như ở trong trường hợp này thì bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ cho cái này nó phồng lên trên và cái này sẽ chui xuống dưới. Thì bạn có hai cách để lựa chọn thôi. Ví dụ như nếu bạn kéo ra đây thì bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi và kéo ra như này để to hơn tí này. Tôi sẽ đặt vào đây như này. Và bắt buộc là khi tôi đặt vào đây thì tôi sẽ làm sao nó bị xa ra so với cái hình của tôi. Các bạn có nhìn thấy cái đối tượng của chúng ta bị xa ra không ạ? Và nó bị chạm mép kìa. Các bạn có nhìn thấy chạm mép chữ N không? Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, bắt đầu nào làm sử dụng này. Lúc này chúng ta dùng các thủ pháp như sau cho cái chữ này bằng cách như sau. Chuột phải chọn vào số 1, chữ Nam. Hãy tạo cho nó một cái mặt nạ. Sau khi tạo mặt nạ xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái bút B. Bởi vì mặt nạ của chúng ta là mặt nạ trắng. Nhớ nhé, đây này. Chữ T này. Khi tích vào đây là mặt nạ trắng thì dùng với bút màu đen. Đấy nhá. Rồi, sau khi chọn bút màu đen thì bạn hãy chọn cho tôi một cái thông số nó vừa phải. Chúng ta chọn cái đầu bút nó nhỏ lại. Chuột phải thẳng vào màn hình và kéo đây. Nhỏ lại chưa? Nhỏ lại nữa đi. Được chưa? Rồi. Thì khi mà bạn chọn xong như này, bạn nhớ cho tôi là màu đen và tôi chọn là đang 48 thì các bạn có thể chọn phương pháp đầu tiên là 100% là tô phát đoạn giữa này biến mất. Nhìn thấy không ạ? Alo? Dạ rồi ạ. Đó. Và như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ Nam của tôi bắt đầu nó sẽ có hiệu quả. Và tất nhiên nếu bạn muốn dùng theo cái bên này nữa thì cũng có thể được. Đó là chữ của chúng ta nó vòng ra ngoài rồi vòng vào trong. Nó uốn lượn để làm sao tạo ra một cái giá trị ấn tượng cho thiết kế thôi. Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo cái giá trị thứ hai của các bạn đó là 100.
100 lúc này thì tôi sẽ chọn vào 100 cái hóa đơn và tôi đẩy lên đây. Thu nhỏ lại một tí và chúng ta sẽ chọn vào T và phông cái chữ này thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ nét dày. Và phông chữ nét dày thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi phóng to như này. Và nhớ một điều rằng là khi chọn phóng to thì ít nhất tôi cũng phải căn giữa chẳng hạn. Nếu bạn chọn căn giữa thì đây là một phương pháp mà nó ổn định. Còn có nhiều người khi đặt text khó quá thì bắt buộc phải xử lý dấu của chữ quần nót nha. Các bạn có nhìn thấy chữ quần nót không? Dấu nằm ngang lên thì cái phạm vi diện tích nó sẽ tốt hơn. Alo? Alo, alo. Dạ. Các bạn có nhìn thấy dấu huyền trên chữ quần không? Có. Nếu mà bạn nào mà đã muốn xác định rằng là muốn dùng chữ nó chắc chắn hơn nữa thì phải cho cái dấu nó sẽ ngang cái chữ dấu ớ. Buộc là chúng ta phải xóa cái dấu đi và vẽ thêm một cái dấu mới vào bên tay phải cho tôi thì lúc này cái diện tích của chúng ta nó không bị xa nhau quá nhé. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Rồi ok, bây giờ thì tôi sẽ xử lý cái trên đoạn này và nhớ một điều rằng cái này sẽ bằng vị trí này. Và chữ giảm ngay tôi sẽ đặt vào đây. Ok, chúng ta đặt ở trên đỉnh đầu. Được chưa? Và trên đỉnh đầu thì cứ làm sao mà nó không ảnh hưởng đến hòa bình thế giới là được rồi. Tiếp theo, cái chữ này thì tôi sẽ chọn cho các bạn xem là tôi sẽ chọn 100k là màu đỏ. Nếu mà trong trường hợp mà chúng ta không chọn được màu đỏ nhé, các bạn nhìn này, tôi chọn màu đỏ nhé, các bạn nhìn nhá. Thì kiểm tra lại giúp tôi cái là màu đó đã chuẩn chưa? Đây ạ. Chúng ta chọn được GB rồi mà tại sao không chọn được màu đỏ? Được chưa? Chọn màu đỏ rồi này. Đấy, ok, chọn màu đỏ thôi sao nào? Chọn vàng, chọn tím. Rồi, vậy thì bây giờ cái này sẽ bị blend. Sao em? Nó bị sao? Có lẽ bị phủ lớp blend của layer 1 copy. Đúng rồi, chính xác. Có nhiều bạn rất là tinh. Vậy thì chúng ta sẽ cho lên trên cùng tất cả mọi thứ thì nó sẽ là như thế này nhé bạn nhé. Kéo vào đây chúng ta sẽ chọn một cái màu đó là màu đỏ này. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái màu bên này là màu trắng thì tôi sẽ để là một cái tông màu đó là tông màu ghi thôi. Để tôi xác định rằng đây là cái vị trí nó không phải là chính. Được chưa? Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ đẩy nó lên một tí và tôi có thể cho nó to ra một tí. Ok. Cả lớp mình nhìn được điều này chứ nhỉ? Alo. Ok anh. Rồi tiếp theo, sau khi làm xong thì lúc này chúng ta sẽ dùng một cái thủ pháp rất là quan trọng. Tôi sẽ chọn vào cái nút giảm ngay. Cái chữ giảm ngay này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi chỉ cần chuột phải vào khu vực này, nhìn thấy chữ giảm ngay thì tôi chọn nó thôi. Text thì nó rất là đơn giản như vậy thôi. Và text này thì chọn cho nó một cái màu tên là trắng. Đó, và sau khi chọn trắng xong nó cũng chỉ ghi thôi thì cho lên trên tất cả. Được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ dùng một cái thủ pháp như sau, đó là tôi sẽ vẽ một cái hình như thế này. Vẽ hình này thì chắc chắn là ai cũng biết vẽ rồi. Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn một cái vẽ bằng chiều cao nha. Được chưa? Lập ra một layer mới. Đổ một cái màu đó là màu đỏ. Rất là bắt mắt. Sau đó bạn hãy dùng cái phương pháp làm nào để cắt nó theo hơi hướng của việc chiều chéo của các bạn thì tôi sẽ chọn cho bạn xem nhé. Tôi vẽ một hình chùa vuông này. Lập ra một layer mới này. Đổ một cái màu đỏ này. Sau khi đổ xong tôi sẽ dùng Ctrl T và tôi giữ Shift tôi xoay như này. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Rồi ạ. Rồi Enter. V các bạn đẩy lại đuôi lại đây cho tôi. Được chưa? Nhìn này. Tôi sẽ thay màu cho đối tượng để cho các bạn dễ hình dung hơn. Đổi màu nhá. Đổi màu bằng cách nào? Chuột phải chọn đúng layer. Thứ hai phải chọn một khóa nền. Bạn nào chưa biết xem lại nhá. Tất nhiên là khi mà chúng ta vào đây là học nâng cao lên những cái trong lộ trình của Photoshop của chúng ta trong cái phần nhóm kín rồi. Nhưng phải có những cái bài này các bạn mới tiến bộ được. Đây tôi sẽ tích vào đây cho các bạn và tôi đổ màu thôi. Đen tên. Và lúc này các bạn có nhìn thấy cái miếng màu trắng của tôi nó sẽ làm sao ạ? Nó sẽ cắt với miếng màu đỏ một tí được không ạ? Alo, nó mình nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Thấy anh ơi. Nào các bạn nhớ nha, tôi sẽ giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Và sau khi tôi giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì lúc này tôi dùng một cái thao tác như sau là tôi không dùng trên layer 4 nữa mà tôi dùng trên layer 3.
Cả lớp mình nhìn thấy cái nail bar của tôi chưa? Alo. Thấy anh ơi. Rồi, sau khi Dạ đã thấy có ạ. nail bar này thì tôi ấn vào nút delete thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã xóa cái hình này đi và lúc này tôi sẽ đẩy vào đây. Được chưa? Sau khi đẩy được vào đây xong tôi giữ phím Alt tôi copy thành hai cái và lúc này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và đảo ngược nó lại bằng Fit Horizon. Lúc này nó sẽ đảo ngược ra như này. Nó tạo ra một chữ V cho các bạn giống như cái phễu đây. Được chưa? Rồi, tiếp theo sau khi tôi đã chọn cả hai cái này xong thì tôi sẽ chuột phải chọn vào cái chữ giảm ngay và cho lên trên tất cả. Cái chữ này sẽ chắc chắn là màu trắng rồi. Cả lớp mình nhìn cái này của tôi chưa? Alo. Dạ rồi ạ. Đó, thế là các bạn có nhìn thấy điểm chốt bên này thì gần với chữ N, điểm chốt bên này gần số 1. Đấy, xong. Bây giờ tiếp theo tôi sẽ làm thêm một cái mũi tên nho nhỏ nữa cho các bạn bằng cách tôi vẽ là một cái vùng tròn. Lập ra một layer mới riêng biệt và tôi đổ một cái màu tên là đỏ, giống hệt màu của hai thằng này. Được chưa? Đổ màu thôi. Rồi, sau khi làm xong thì các bạn ấn vào Ctrl T và xoay góc rồi cho tôi bằng phím Shift. Ok, thế là chúng ta đã có được lộ trình của một cái. Và lúc này thì chúng ta đặt vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi chưa? Alo? Dạ rồi. Để nó có cái mũi tên nó hướng vào cái chữ hóa đơn đấy. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Thấy rồi ạ. Rồi, bây giờ sau khi đã có xong cái này xong thì các bạn nhớ nhá. Chúng ta chưa cần đẹp, chưa cần ấn tượng nhưng đây là một bố cục. Và sau khi đã có bố cục xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi tiếp theo một cái giá trị nữa, đó là gì? Tôi sẽ chuột vào đây. Thấy chưa? Tôi chuột phải vào thằng số 1 này, tôi chuột phải thằng số 2 là số 3 này. Tôi chuột phải thằng số 3 nữa thì có phải chọn được cái này không các bạn? Alo? Và các bạn lưu ý cho tôi là những cái gì mà chúng ta không động đến nữa thì chúng ta nên ép nó lại để nó trở thành một cái đối tượng và như vậy nó nhẹ hơn thôi. Và các bạn cũng phải phán đoán là đây là một đối tượng mà khách hàng rất là ít khi sửa thì chúng ta sẽ phải chọn như này cho tôi bằng Ctrl E. Ctrl E này ép nó lại thì nó tạo ra một cái hình như này. Đấy, tạo hình. Bình thường chúng ta phải dùng pen chúng ta đồ ra chưa chắc là chính xác là như này đâu nhá. Rồi, tiếp theo này. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có một vài cái chỗ mà cần phải xử lý. Ví dụ cái background của chúng ta. Cái background của chúng ta là cái này. Đấy, cái này này. Nếu tôi dùng cái mặt nạ và tôi xóa chỗ này lại đi thì có phải là chỗ này nó cái 100k của chúng ta rất là chính xác không các bạn? Alo? Alo? Alo, cả lớp mình có nhìn cái này của tôi không nhỉ? Cái background này, này, nhìn thấy chưa? Tôi đang có một cái mặt nạ, nếu tôi xóa thủng cái chỗ này, chỗ 100 đi thì có phải là chữ 100 nó nổi lên không ạ? Cái vệt trắng ở dưới đấy ạ. Tôi muốn đẩy mạnh cái chính phủ của nó ở đây. Thì các bạn nhớ cho tôi là tôi quay trở về mặt nạ và dùng bút B. Bút B này là màu trắng nhá, các bạn nhớ, màu đen nhá. Tôi sẽ chọn vào opacity vừa phải để làm sao tôi xóa từ tốn. Đây các bạn nhìn chưa? Tôi xóa như này. Và tất nhiên là tôi sẽ cho đầu bút nó to lên để tôi xóa làm sao chủ động này. Nhìn đây, tôi kéo vào đây. Kéo vào đây, tôi kéo vào đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy chữ hóa đơn của tôi sẽ cực kỳ chuyên nghiệp luôn. Đấy, xong. Tiếp theo. Trong cái giá trị về đối tượng của chúng ta đã xong rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ lại chuột phải chọn vào. Tiếp theo là cái layer này của chúng ta dịch sang bên tay trái. Rồi nó hơi bị lệch. Và cái cụm chữ của chúng ta cũng khá là bắt mắt rồi. Được chưa? Và ở đây thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl tiếp theo một nữa. Đó là cái gì? Đó là hệ thống về sản phẩm. Tôi có sản phẩm về màu trắng và tôi sẽ có sản phẩm về hai màu trắng nhé. Các bạn nhìn thấy tôi chưa? Tôi chọn cả hai cái màu trắng này luôn. Với cái này thì các bạn nhớ một điều rằng là có những cái cách cắt của các bạn có thể dùng cái phương pháp đó là cắt dao bằng bằng pen. Còn cái loại thứ hai là bạn có thể chọn vào select và cắt nó đi bằng cái gì. Nhưng trước khi cắt thì bạn để ý đuôi của chúng ta là index. Chúng ta không thể nào làm được. Nên là chúng ta sẽ trở về định dạng image, chọn vào mode rồi chọn vào RGB. Trở về RGB thì các bạn nhớ một điều rằng chắc chắn là chúng ta sẽ được giá trị đối tượng bình thường rồi. Thì bây giờ mới select và chọn vào đây. Subject của các bạn thì sẽ làm sao? Khi tích vào đây một cái thì ngay tức nó chỉ chọn mỗi quần cho các bạn thôi. Nó rất là đơn giản. Và nó hỗ trợ cho các bạn rồi. Đây là phương pháp mà tôi làm online tôi mới dùng chơi chiêu này thôi. Còn bình thường thì tôi phải dùng cái sản phẩm đó là cái pen cơ. Cắt rất sắc nét. Ctrl X. Rồi sau sang bên này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl V để tôi để đấy đó.
Đấy nhá, đây là một cái sản phẩm. Tiếp theo, thằng này mất rồi thì tắt đi, bởi vì không thì cái file Photoshop của chúng ta rất là nặng. Thằng thứ hai cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ chọn vào phần Select và tôi chọn vào biểu tượng. Và sau khi tôi chọn vào biểu tượng xong thì các bạn nhớ nhá, phần này tôi lại ấn vào Ctrl X và sau đó thì sang bên này thì tôi lại ấn vào Ctrl V cho các bạn. Rồi, trong phần này thì chúng ta sẽ chọn vào phương pháp như sau, là tôi tạm thời tôi chọn vào đây Ctrl T, thu nhỏ lại. Ít nhất thu nhỏ lại đã, rồi tính sau. Đấy nhá, các bạn có nhìn thấy cái tôi thu nhỏ lại bằng cái hình này chưa nhỉ? Alo? Alo? Nhìn kỹ này chưa? Rồi, tiếp theo này. Các bạn để ý cho tôi là tất cả những đối tượng mà chúng ta mà khi cảm giác là thu vào phóng to chưa được tự tin lắm thì tôi có khuyên các bạn một câu là bạn hãy chuột phải vào layer đó và chọn cho tôi Convert Smart Object để phóng to và thu nhỏ. Thu nhỏ rồi lại phóng to nó không bị vỡ hình. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Hiểu ạ. Ấn rồi. Rồi tiếp tục chọn vào đây 6, chuột phải chọn vào Convert Smart Object. Rồi bây giờ mới là giá trị đây. Chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Đặt vào đây, tạm thời đặt vào đây đã. Rồi một thằng, chuột phải chọn thằng thứ hai, Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại thằng thứ hai và tất nhiên tôi sẽ đặt vào bằng vị trí này. Đó, các bạn có nhìn thấy không? Tôi đặt vào đây. Ví dụ nếu mà trong trường hợp mà cái chữ quần lót của bạn nó bị to quá thì bạn có thể thu nhỏ lại một tí nữa. Được chưa? Vậy thì tôi cứ tạm thời tôi để đây đã. Cái này tôi sẽ đặt vào đây. Thấp xuống một tí để nó bằng cái chiều mép của quần, chữ quần. Được chưa? Rồi bên này thì tôi sẽ ấn vào tôi chọn vào chữ quần là 1 này, tôi chọn vào chữ nam là 2 này, tôi chọn vào hóa đơn là 3 này. Tôi chọn vào biểu tượng là lây 5 là 6, tôi chọn vào giảm ngay là 7 này. Và sau khi tôi đã chọn xong cái này thì tôi ấn vào Ctrl G để thứ nhất là tôi có thể dịch chuyển lại sang bên tay phải. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi sau đó thì tôi sẽ đẩy lên bằng cái này tí. Đấy, hình ảnh của tôi sẽ đặt như này. Và tiếp theo tôi sẽ đẩy vào cái đối tượng của tôi sẽ đẩy lên như này. Đấy thì các bạn có thể lựa chọn trong cái giá trị này, chúng ta sẽ lựa chọn sang trái sang phải rồi xuôi lên trên xuống dưới làm sao cho nó phù hợp. Ví dụ cái trường hợp này thì chúng ta có thể đổ bóng nhỉ. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì các bạn để ý cho tôi là khoảng cách sản phẩm từ mép trái sản phẩm, mép trái của thiết kế. Đây, từ chỗ này này. Các bạn có nhìn chỗ này không? Đến sản phẩm chúng ta sẽ bằng mép phải của sản phẩm đến cánh tay của đàn ông. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo, alo. Thấy ạ. Đấy, để ý cái đây kỹ nhá. Rồi chúng ta sẽ chuột phải trong đây. Và nhiệm vụ của chúng ta bây giờ sẽ khó hơn một tí nữa là tôi sẽ bắt buộc tôi sẽ phải kéo đỏ sang bên này. Và làm thế nào để màu trắng chuyển thành màu đỏ như này thì bây giờ các bạn phóng to cho tôi. Ok. Các bạn nhìn vào đây này. Tôi sẽ chơi một cái trò như sau, tôi chọn vào đây, cái hình ảnh này tôi tắt đi và tôi bắt đầu tôi làm với sản phẩm này được không ạ? Nào, để muốn biến màu trắng trở thành màu đỏ thì việc đầu tiên của chúng ta sẽ làm một cái thao tác như sau. Đó là chúng ta sẽ chọn vào Gradient Map. Ok. Lớp mình nhìn cái này chứ nhỉ? Dạ đi rồi ạ. Rồi, trong cái phần Gradient Map này thì các bạn nhớ cho tôi là khi chọn xong thì nó sẽ phủ lên toàn bộ tất cả thiết kế của các bạn. Nên bạn sẽ phải ấn vào mũi tên là chỉ áp dụng cho thằng cái quần này thôi. Được chưa? Thế là chúng ta đã có một cái gradient rồi. Nhưng mà quần thì đang là màu trắng, không phải là màu đỏ. Nên là chúng ta sẽ bắt đầu từ làm này. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào một cái hình của chúng ta, đó là màu gì? Luôn luôn phải có màu đỏ ở giữa. Và tiếp theo nữa là màu này bao giờ cũng phải có một màu gì? Đỏ đậm. Alo, các bạn nhìn lên của tôi chưa nhỉ? Alo. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi thêm một đoạn nữa. Đó là gì? Chúng ta sẽ tăng cái sắc độ này lên. Và sắc độ này thì các bạn nhớ cho tôi là ví dụ muốn là màu đỏ thì bạn sẽ phải chọn cho tôi đỏ sáng hơn. Đấy ạ. Cái này các bạn sẽ kéo lui vào đây để làm gì? Ok nhá. Nhìn này, kéo vào đây ạ. Đây ạ. Cái này chúng ta dồn lên trên và cái này thì chắc chắn là sẽ làm sao? Màu này chúng ta sẽ bỏ qua cái màu này đi. Và màu này thì chúng ta sẽ chọn một cái màu đỏ nhạt hơn. Và bây giờ thì các bạn tha hồi bạn kéo đây, bắt đầu nó có này, tôi kéo dần cái đỏ đậm lên phía trên. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chứ nhỉ? Dạ đi rồi ạ.
Rồi tiếp theo là bạn có thích cái màu đen này, bạn sẽ nhìn này. Cái màu này nhá, cái màu đậm này của chúng ta sẽ nối liền lên trên một tí nữa để lấy sắc độ đậm này. Các bạn có nhìn thấy sắc độ đậm của cái quần tôi chưa? Alo? Rồi ạ. Đấy, nếu mà chúng ta muốn làm khéo thì chúng ta sẽ đặt vào đây, sau đó thì chúng ta thêm một cái màu đỏ ở giữa trung gian như này này. Nhá, được chưa? Kéo đây. Rồi chúng ta sẽ chọn vào đây. Màu này chúng ta sẽ làm sao? Ấn OK và tiếp theo màu này của chúng ta sẽ nhấn làm 2. Màu này tôi sẽ cho nó đậm hơn một tí nữa. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì chúng ta đã có một cái màu đỏ. Và lúc này đây là giá trị để chúng ta tiếp tục thêm một giá trị nữa cho các bạn, đó là gì? Tôi sẽ dùng hòa trộn tiếp theo một lần nữa, đó là chọn vào level là chỉnh sáng tối. Rồi sau khi tôi tích vào đây xong một cái nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có một cái nền tảng cho các bạn, đó là tôi kéo cái này xuống là màu nó sẽ đậm. Nhưng tất nhiên là kéo này nó sẽ đậm hết cho các bạn, nên là buộc là các bạn sẽ phải làm sao? Chui vào trong hình. Và bắt đầu tôi sẽ kéo đây, thiếu độ đậm. Và tất nhiên là cái này thiếu độ sáng và cái này thiếu độ đậm. Alo, nếu mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Rồi ạ. Rồi, đấy là giá trị mà chúng ta khi mà chúng ta làm, chúng ta phải biết điều tiết tất cả những giá trị mà chúng ta đang làm. Sau đó thì cái màu đậm này tôi sẽ giảm đi để làm sao nó phù hợp, và cái này tôi chỉ kéo trung gian vào thôi, đậm tôi giữ nguyên bên này. Đó, xong. Sau khi đã làm xong thì bây giờ bật cái thiết kế của các bạn lên thì bạn đã có một cái màu trắng và màu thứ hai có một cái màu vàng là màu hình của chúng ta rồi. Rồi. Sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái nền tảng nữa này, chúng ta sẽ nuôi cái này sang một tẹo. Ok, cái này của chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta chọn 1, chọn 2, chọn 3 và chúng ta sẽ kéo nuôi xuống phía dưới như này. Hoặc các bạn có thể đẩy lên cao như thế này để cho nó nổi hẳn lên, được chưa? Rồi, tiếp tục. Cái sản phẩm này thì chúng ta sẽ bắt buộc là chơi một cái phương pháp là đổ bóng. Thì đổ bóng bằng cách nào? Tôi sẽ ấn vào Ctrl G và Ctrl T nó xuống. Cái này các bạn giữ Shift cho tôi kéo từ trên xuống dưới nha. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Rồi ạ. Rồi với phương pháp này bạn muốn đổ bóng để nó ôm cua cả hai cái ống này thì chắc chắn phải dùng cái phương pháp là Ctrl. Chúng ta chọn vào Edit và chúng ta chọn vào Pull Backward nhá. Cả nhà mình những cái nhìn thấy Pull Backward thôi chưa? Rồi ạ. Tích vào đây một cái, chốt một thằng. Tích vào đây một cái, chốt 2 thằng. Chốt 3 thằng. Chúng ta chốt 4 thằng. Chốt 5 thằng. Chốt 6 thằng. Đấy, bạn nhớ tôi nhìn thấy cái chốt chưa? Và sau đó thì bạn sẽ chia cho đều cho tôi, tích vào đây, tích vào đây. Thiếu đoạn nào thì chúng ta sẽ là thêm đoạn đấy sau nhá, các bạn nhìn nhá. Ok, chúng ta tích vào đây, bên này chúng ta sẽ có 1 thôi, tôi tích vào đây một cái, bên này tôi có 2, tôi sẽ tích vào đây một cái nữa và tôi tích một cái nữa vào đây. Rồi, bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là phóng to lên và kéo trực tiếp chi tiết đối tượng của chúng ta lên như này. Ok, chúng ta sẽ cầm và chúng ta kéo vào đây. Tôi cứ tạm thời tôi cứ kéo này lên đã. Rồi cái này thì tôi sẽ kéo vào đây. Trong trường hợp khi mà các bạn kéo lên thẳng như này nếu gặp vấn đề thì bạn có thể thêm một cái điểm vào đây, bạn lại kéo này xuống dưới. Rồi chỗ này thiếu một tí nữa thì chúng ta lại kéo xuống dưới. Cả nhà mình có nhìn cái này tôi thêm vào tôi tự kéo chưa? Alo? Rồi ạ. Rồi chỗ này cũng tương tự như vậy, thiếu chỗ này thì kéo vào đây. Chỗ này tôi sẽ đẩy nuôi lên đây một tí và chỗ này tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi kéo này nữa. Đấy, bạn nhìn thấy cái đường ni tôi làm chưa? Rất là chuẩn xác luôn. Rồi tiếp tục cũng tương tự như vậy, tôi sẽ kéo này xuống đây và tôi sẽ cầm tôi kéo lên đây và tôi cầm điểm này tôi kéo xuống đây. Rồi điểm này thì chúng ta sẽ cầm vào đây này, chúng ta đẩy lên thẳng đây thôi và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm thì chúng ta kéo vào đây. Đấy, tích vào đây thì chúng ta sẽ kéo xuống đây. Đấy, cái đường mép này các bạn nhìn thấy tôi khi mà tôi làm xong thì nó sẽ rất là chuẩn như này. Và cũng tương tự như vậy thì bắt đầu tôi sẽ kéo hết cái này lên trên đây một tí và bắt đầu tôi thực hiện thao tác tích vào đây, kéo sang đây một tí. Cái này đẩy lên trên một tí, cái này tích vào đây, kéo xuống đây một tí. Đấy, cứ làm như này thì chúng ta sẽ đẩy dần thôi. Chúng ta sẽ đẩy dần đi nha. Tích vào đây một điểm, kéo lên đây. Cầm điểm này kéo lên đây. Ok, cầm điểm này kéo vào đây. Cái này kéo vào đây. Kéo vào đây và những cái điểm mà chúng ta thiếu thì chúng ta cứ thế mà chúng ta làm lần lượt thôi. Đây ạ, các bạn sẽ cầm điểm này, các bạn kéo đây cho tôi. Điểm này thì các bạn đi kéo thẳng lên trên đây rồi. Cái này các bạn kéo xuống đây.
Đoạn nào mà thiếu thì chúng ta cứ kéo dần ra, được chưa? Đấy, những cái này thì các bạn cứ thế kéo từng tí một là nó cũng ổn luôn. Đấy, để muốn có một cái bóng giống như chúng ta không phải đi thuê chụp thật sự thì chúng ta phải làm thao tác này. Được chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Rồi, sau khi đã làm xong các bạn hãy ấn vào V cho tôi phát này ngay, tức là chúng ta đã có được nền tảng rồi. Ok, tôi tắt tắt tiếng cho các bạn đã. Rồi. Sau khi đã làm xong cái này xong thì các bạn sẽ có thể dùng cái phương pháp tiếp theo. Đây ạ. Ok, chúng ta có thể dùng cái phương pháp này tiếp theo như này, pen, chúng ta đồ từ đây đến đây cho tôi để cho chính xác, cho nó cua tròn, nó bị đỡ bị nẹm cái hình của chúng ta. Rồi chúng ta sẽ cua nó sang bên này. Và sau khi làm xong này thì tôi ấn vào Ctrl Enter. V này, các bạn nhìn thấy V này. V này kéo dịch xuống này. Được chưa? M nhá. Và nhớ là đối tượng của chúng ta đang là Smart Object thì bạn sẽ phải bỏ nó ra thì bạn mới cắt được, còn nếu không thì phải dùng mặt nạ nhá. Thì tôi chia sẻ cho các bạn biết rằng là để muốn làm được cái điều này thì rất là đơn giản, là bạn chỉ cần chuột phải chọn vào Rasterized Layer là nó trở thành đối tượng thường, và đã đối tượng thường thì xóa trực tiếp luôn đen này. Rồi cũng tương tự như vậy thì sau này tôi sẽ đẩy luôn cái này lên nhá, nhìn đây, được chưa? Còn nếu mà trong trường hợp này mà các bạn sẽ đặt vào đây rồi, hoặc là bạn có thể chọn vào cái đường pen là cua theo đường ống của thằng này thì nó sẽ chuẩn hơn này, nhìn chưa? Đấy, tôi sẽ đổ đúng cái đường ống này. Rồi tôi sẽ cua sang bên này. Rồi tôi cua sang bên này. Sau khi làm xong thì Ctrl Enter này. Sau rồi chọn xuống layer dưới thì biến layer dưới trở thành đối tượng thường rồi này. Chuột phải này, Rasterize Type này, Rasterize Layer này. Sau đó làm sao dùng công cụ M chỉnh dịch chuyển xuống phía dưới. Nhìn chưa? Thì khi như này tôi nói thật cho bạn biết là khi tôi xóa như này đấy, tôi xóa cái hình của layer của chúng ta, layer 7 như này này. Chúng ta xóa như này. Thì lúc này cái hình của chúng ta ráp lên nó sẽ rất khít, được chưa? Một thằng. Bên này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ dùng pen và tôi lại tiếp tục tôi chọn vào đây. Tôi chọn vào đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, tôi tiếp tục tôi chọn vào đây, tôi bẻ cong này. Và trong quá trình khi bẻ cong thì tôi sẽ đẩy ngang này và tôi đẩy lên một chút xíu nha. Đó. Rồi, sau đó thì lên đây. Ctrl Enter và lúc này dùng công cụ M. Nhớ nhá, M là dịch chuyển này. Đó, thấy chưa? Và lúc này tôi được quyền xóa thằng thứ hai. Rồi, sau khi xóa thằng thứ hai xong thì tôi sẽ dùng pen, và đằng nào cái phần khe của đối tượng cái quần này tôi vẫn chưa cắt kỹ nên là tôi có thể điều chỉnh lại. Không tránh trường hợp là người ta sẽ bị nhầm lẫn. Ok, tôi sẽ tích vào đây. Ctrl Enter. Xóa thôi. V. Chuột phải và layer 7 và xóa. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, cái layer dưới của chúng ta nó có một cái pen và tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Đó, các bạn nhìn chưa? Alo? Các nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Rồi ạ, thầy ơi. Rồi. Em đang bảo là sao mình không chọn vào layer 7, chọn shift xong là ấn vào cái layer 7 ấy để cho nó chọn lại vùng chọn ấy, xong mình cũng được, cũng được. Em cũng được. Đúng, chính xác. Chính xác, đó là một trong những phương pháp làm nhanh nhá. Rồi ok, tiếp theo nhá. Các bạn nhìn này, cái ảnh này thì chắc chắn bóng nó phải nằm dưới rồi nên tôi sẽ cho dưới. Phần thứ hai, sau khi làm xong này thì tôi sẽ làm cho thao tác bằng cách như sau, là tạo ra một cái mặt nạ và dùng gradient là G. Gradient đen trắng, chúng ta kéo từ trên đây kéo đến đây thì ảnh như chúng ta sẽ chìm vào nền. Các bạn có nhìn thấy chìm vào nền chưa ạ? Alo? Rồi thế ơi. Ok, và sau khi đã chìm vào nền xong như này thì bắt đầu tôi sẽ xử lý thêm một cái công đoạn nữa là ánh sáng chuyển từ trái qua phải vào. Tôi dùng bút B nhá. Các bạn nhớ cho tôi cái bút B này là bút B màu đen sẽ mất hình, màu trắng sẽ còn hình, nên tôi sẽ phím X và tôi chọn vào giá trị là rơi tầm khoảng bao nhiêu này. Ví dụ tôi thu nhỏ đầu bút xuống. Tôi về tôi đây này. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Nào nhìn này. Ok. Kéo vào đây. Có nhìn thế này không ạ? Và sau đó tôi sẽ đổi phím của nó là sẽ là màu đen. Lúc này điều tiết một tí để cho nó có thể là cái này nó chìm vào nền này, nhìn chưa? Đằng xa này chìm vào nền này, chỗ này ở giữa thì tôi cho chìm vào nền này. Các bạn có nhìn cái bóng đổ của tôi không ạ? Rồi có thậm chí là có thể tăng lên giá trị lên cao tí để xóa dần này.
Alo, nó mình có nhìn thấy đoạn này của tôi đang xử lý chưa nhờ? Rồi ạ. Đấy, một cái bóng đổ của chúng ta xử lý cũng đã rất là mất thời gian như này rồi. Và lúc này bạn sẽ nhìn thấy cái bóng đổ của chúng ta đã đổ xuống. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhớ cho tôi đó là gì? Chúng ta sẽ quay trở lại cái đối tượng của chúng ta tiếp theo một lần nữa nhé. Và tất nhiên phải có bóng ở dưới chân. Và các bạn có thể dùng cái phương pháp là dùng cái mặt nạ là dùng B cho tôi. B này thì bạn thu nhỏ cho tôi đầu bút này. Và chúng ta ấn vào màu đen này và tô vành như này. Bởi vì là khi mà đổ bóng thì thường thường cái đối tượng của chúng ta nó sẽ làm sao hả? Đấy, nó sẽ có chút xíu bóng ở phần dưới chân. Thì như thế thì nó sẽ đứng rất là chắc chắn. Rồi. Cũng tương tự như vậy với cái bóng màu đỏ thì bạn sẽ chuột phải chọn vào đối tượng cho tôi là số 1. Chọn vào số 2 là chỉnh màu đối tượng số 3, tôi có 3 cái này. Và chắc chắn là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G. Ctrl G xong thì bạn ấn vào Ctrl J cho tôi. Lúc này thì Ctrl T chúng ta quay trở xuống, giữ Shift kéo vào đây. Trong cái phần này thì tôi sẽ xử lý thêm một cái công đoạn nữa là tôi đặt vào đây như này là trực tiếp, bởi vì nó ở xa nên là mình có thể lấp liếm được. Mình có thể che giấu được. Nên là tôi sẽ ấn vào đây Ctrl T giữ Shift kéo này. Đó. Cho xuống dưới một lớp thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay. Và lúc này thì chúng ta sẽ thực hiện thao tác như sau. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng mặt nạ cho cả cái group đó và dùng gradient đen trắng và kéo đẩy. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là có thể là 80% để nó trầm hơn một độ và dùng mặt nạ bút B thôi. Chúng ta tô vào đây. Rồi là lấy được cái màu. Và tô đằng sau để cho nó mất đi. Đó, các bạn có nhìn không ạ? Thì sản phẩm của tôi đã được đứng giá trị như này và tất nhiên là dùng số 5, số 6 để nhìn xa cho chúng ta cho kỹ hơn. Được chưa? Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái này nhé. Alo. Rồi, tiếp theo. Sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến một cái đoạn là đặt logo cho chính xác. Thì các bạn có nhìn thấy chữ map quần này tôi bằng chữ quần không? Tôi đặt rất là kỹ cái việc này. Nên là bây giờ tôi ấn vào Ctrl O và tôi đã đặt một cái chữ logo. Và logo này là logo PNG nhá. Các bạn ấn vào Ctrl A cho tôi, Ctrl C cho tôi. Sau đó thì các bạn sẽ sang Photoshop và tất nhiên là sang Photoshop của chúng ta thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sang bên này và ấn vào Ctrl V thôi. Ảnh to quá. Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Lúc này cái chữ của chúng ta được quyền là nó đang là màu đen nhé, các bạn nhớ chưa? Và muốn màu đen trở thành màu trắng thì bằng cách nào các bạn? Alo? Có là rồi đổ màu trắng thầy. Không cần đâu, màu đen trở thành màu trắng chỉ việc ấn vào Ctrl Y ngắn thôi là tự khắc nó đổi nhá. Hiểu cái này chưa? Alo? Rồi tôi cũng nói luôn là một số trường hợp cho các bạn đó là gì, không bao giờ được để mép logo như này nhá. Hiểu cái này chưa? Hoặc để như này cũng là không được này, nhìn thấy chưa? Alo, lớp mình hiểu cái này chưa? Và không bao giờ được để bên những mép này nhá. Hiểu không ạ? Alo? Ok ạ. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ tôi đã có chữ K. Và tất nhiên là tôi có chữ K xong rồi tôi sẽ dùng công cụ M và tôi vẽ một cái đường từ đây xuống đây. Bằng chiều ngang đúng rồi của cái quần. Cái này là ý đồ thôi nhá. Tôi kéo màu đấy, kéo màu trái, kéo màu phải, kéo màu trên, kéo màu dưới. Sau đó thì bạn hãy chọn cho tôi một giá trị là lập ra một layer mới. Tôi cũng lập ra một layer mới. Và tôi đổ một cái màu đó là Y ngắn chỉ thẳng vào đây, tôi đổ màu. Ví dụ đổ màu này thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái color. Các bạn sẽ nhìn thấy cái màu tôi sẽ được ám màu đỏ như này, nhìn thấy cái này của tôi chưa? Sau khi xong thì tôi sẽ ấn vào Ctrl J là thứ hai. Và tôi trở về normal. Với cái biểu tượng này thì tôi sẽ chọn vào cái mặt nạ và tôi dùng gradient đen trắng và tôi kéo từ trên xuống dưới. Các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ kéo dần từ đây xuống đây để làm sao mà nó nổi được trên cái nền của tôi là được rồi. Đấy, còn hình dưới thì cũng tương tự như vậy. Tôi muốn rằng là cái hình này thì tôi sẽ làm sao tạo ra mặt nạ. Và tất nhiên là cầm cái mặt nạ tôi đẩy vào đây được không ạ? Yes, thử xem nào. Được chưa? Và chúng ta sẽ làm sao? Ok. Các bạn có nhìn thấy tôi kéo mặt nạ sang nhau chưa? Nhìn này. Để muốn lấy mặt nạ của thằng số 1 là color thì nó thay đổi màu phía dưới. Và nó muốn giống như mặt nạ trên thì bạn sẽ chọn mặt nạ trên cho tôi. Nhìn chưa? Giữ phím Alt và kéo thẳng trực tiếp thả xuống phía dưới cho tôi. Và sau khi thả xong thì các bạn sẽ làm sao hả? Yes. Nó sẽ chìm vào nền như này cho các bạn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo, alo.
Ok, rồi. Sau đó thì các bạn hãy chọn vào một cái layer 8 cho tôi. Layer 8 là layer này, là logo đi cho nên trên tất cả này. Và cái logo này thì các bạn nhớ một điều cho tôi sẽ cho nhỏ lại. Đặt vào giữa đây. Nhớ là đặt nó cũng phải rất là hài hòa để chúng ta thiết kế vào đây. Và tất nhiên là khi mà chúng ta nhìn tổng quan thì cái thiết kế chúng ta sẽ nó sẽ được như này. Các bạn sẽ có hai sự lựa chọn cho cái việc thiết kế của mình bằng cách như sau. Bạn có thể dùng cái, tôi sẽ dạy cho các bạn một chiêu thức để làm ra cái nét đứt của đối tượng. Và cái nét đứt của đối tượng thì người ta làm bằng cách nào? Đây ạ. Đây cái chữ Kevin này của các bạn đang gặp vấn đề này. Bên lõi bên trong nó đang là màu đen này. Đấy, thấy chưa? Thì nhìn thấy đoạn này, hãy dùng chương trình pháo hoa giúp tôi. Chỉ thẳng vào cái vị trí màu đen đó. Và xóa đi. Ok, đã xong. Rồi, tiếp theo này. Lúc này để muốn tạo ra một cái đường viền cho đối tượng của chúng ta thì chúng ta làm một cách nào? Có hai cách. Ví dụ cái đường viền này chúng ta chọn là pen và chúng ta tích vào đây một điểm. Và pen, nhớ là pen mà hôm trước chúng ta đang chọn là pen dạng sát. Chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm. Và tôi cách vào bên trong nhé. Tất cả những này là tôi đang cách vào bên trong một tí cho các bạn này. Nhìn thấy chưa? Và sau khi tôi tích vào trong như này xong rồi có độ ngắn dài khác nhau thì tôi cũng không quan tâm nữa. Tôi sẽ bỏ mất màu. Các bạn sẽ bỏ mất màu cho tôi. Và thứ hai, cái đường viền của các bạn thì bạn đang muốn là dùng đường viền là màu gì thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Kích đúc vào và chỉ vào đây là trực tiếp là màu, nhưng mà chúng ta muốn đậm hơn hay chúng ta muốn sáng hơn thì chúng ta chọn vào đây. Đó. Sau khi chọn xong thì các bạn hãy chọn cho tôi giá trị là nét nó nhỏ thôi. Đó, ví dụ như chúng ta chọn vào số của nó là số bao nhiêu, ví dụ như 08 thì tôi chọn là 1. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái đường viền của chúng ta. Và cái đường viền này thì bạn có thể được quyền chọn là pen và chỉnh lại nếu thấy là nó chưa đủ sáng. Được chưa? Và sau khi đã có đường viền xong thì các bạn nhớ cho tôi nữa là pen của chúng ta nó có dạng nét đứt nên là mình sẽ chọn nét đứt thôi. Nó sẽ có nét đứt cho các bạn. Cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Và tất nhiên cái đường viền này các bạn chỉ cần tạo ra mặt nạ cho tôi và bắt đầu copy từ đây. Cái mặt nạ của cái màu đỏ này kéo lên đây là xong. Giữ an. Kéo lên đây. Và buông ra yes thì cái tự khắc cái đường viền này của bạn cũng chìm vào nền như bình thường. Ok. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta đã sơ bộ được cái hình đầu tiên của chúng ta là như rồi. Đó. Và tiếp theo nữa là nội dung text của chúng ta giảm giá thì bao giờ cũng từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu nên tôi chọn là thời gian Ctrl C. Và nhớ là sau khi Ctrl C xong thì tôi sẽ sang text và tôi sẽ ấn vào Ctrl V nhé. Và cái Ctrl V này thì các bạn sẽ đặt vào vị trí rất là nhỏ nhắn xinh xắn, nó nằm ở đây thôi. Ctrl T. Và tất nhiên là nó sẽ thu nhỏ lại, nó bắt đầu từ chữ T bằng bao nhiêu thì chúng ta sẽ lùi vào bấy nhiêu để có cảm giác nó cân đối nhé. Và chữ này của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi, một là chúng ta sẽ chọn là thiên về màu ghi. Được chưa? Hai là chúng ta sẽ chọn một cái màu đỏ T. Chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu đỏ như này, giống hệt như cái màu mà chúng ta đang làm. Và tất nhiên là xuống để nó bằng đầu. Được chưa? Rồi. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ chuột phải vào group này. Và group này thì Ctrl T để thu nhỏ lại, một lần nữa giữ phím An chúng ta kéo đây. Nếu thấy là nó hơi bị to thì các bạn có thể thu nhỏ lại để cho nó thở dễ hơn. Được chưa? Ok. Tiếp theo cái phần này của tôi thì tôi sẽ đẩy nuôi vào trong đây. Đặt xuống. Và lúc này thì chúng ta có thể sử dụng một cái chiêu thức mà chúng ta đã làm rất là nhiều. Một là các bạn có thể dùng pen cho tôi. Pen đây. Bạn tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm và tích vào đây cho tôi một điểm là 100k. Và sau đó thì làm mất cho tôi một cái màu. Và cái nét viền này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu bằng đúng cái màu này. Nha, ấn ok này. Và cái này của các bạn thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ đặt tầm 2. Đây, nét 2 đấy. Được chưa? Nếu mà trong cái công cụ pen của chúng ta mà nét mà bằng 2 như này mà chưa đủ to thì bạn có thể tăng lên giá trị là số 4 cho tôi. Đấy, để làm sao cho nó đủ lớn. Đây ạ. Rồi, sau khi đã làm xong cái này thì chúng ta sẽ giữ phím An và chúng ta copy ra một độ nữa này. Giữ phím An này, copy này. Và sau đó để ấn vào Ctrl T và chuột phải chọn vào đảo ngược này. Để đuôi đây. Trong cái phần đẩy đuôi này thì các bạn rất là đơn giản là nó lại có thể xử lý được rất là dễ. Ví dụ trường hợp này thì chúng ta sẽ chọn vào pen và giữ Ctrl thì tích vào đây một điểm thì chúng ta giữ Shift chúng ta kéo ra thôi. Đấy nhá.
Đấy, các bạn nhìn chưa? Và tự khắc là nó sẽ làm sao ngắn lại. Đó. Và sau khi đã làm xong thì bạn sẽ nhìn thấy là đây là một cái cụm chữ mà chúng ta dùng việc thiết kế. Và cái chữ thời gian từ ngày bao nhiêu này các bạn có thể để một cái trường hợp là T. Và tôi chọn vào text của nó là text in thường. Đấy, mọi người có thể đặt như này. Được chưa? Ctrl D. Rồi, tiếp tục để muốn tạo ra một cái chất liệu cho chữ thì tôi sẽ khuyên các bạn một vài câu như sau. Đoạn này là đoạn mà chúng ta mở rộng và nâng cao thêm một tí nữa. Thấy nhá? Thiết kế bố cục là chắc chắn này. Được chưa? Phần thứ hai, bây giờ các bạn sẽ phải làm sao để cho nó khác biệt về cái chữ của chúng ta, được không ạ? Chúng ta sẽ chọn vào đây. Tôi chọn vào biểu tượng chữ là của not. Và chúng ta nhân bản lên cho tôi. Ctrl G. Trong cái phần Ctrl G này thì tôi tắt bắt phía dưới đi. Và chữ trên thì tôi sẽ làm một cái thao tác như sau. Tôi sẽ làm cái thao tác là chuột phải và biến cái chữ trở thành đối tượng thường bằng cách chuột phải vào nó. Cả lớp mình nhìn đoạn này chứ nhỉ? Yeah. Alo? Rồi. Rồi ạ. Sau khi đã trở thành đối tượng thường xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ đổ cho nó một cái nền gradient. Nên tôi khóa nền lại và tôi chọn vào gradient. Và nhớ là gradient này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái thao tác. Cái gradient này bạn hãy chọn cho tôi cái tông màu nó là ghi. Nhớ nha, tông màu ghi nhá. Được chưa? Alo. Rồi các bạn có thể chọn cho tôi một cái tông màu nó hơi đậm hơn một tẹo, được chưa? Màu này thì mình sẽ để sáng hơn tí ạ. Ok, và lúc này chúng ta sẽ đẩy luôn cái này. Và thao tác của chúng ta là kéo từ trên xuống dưới thôi. Alo, nhìn thấy cái chữ của tôi chưa nhỉ? Alo, alo. Cả nhà mình có nhìn thấy chữ của tôi chưa nhỉ? Được thầy ơi. Đấy rồi. Rồi, sau khi đã làm xong cái này thì chúng ta sẽ dùng qua biểu tượng như sau là chúng ta chọn vào Effect. Chúng ta chọn vào biểu tượng là Pixel. Và chúng ta chọn vào biểu tượng là vỡ hình theo kiểu như thế này. Đấy ạ, các bạn có nhìn cái hình này của tôi chưa? Đấy ạ, các bạn đẩy lên cái này nhá. Đấy, hay là thấp xuống như này nhá. Đi. Đấy. Vậy thì nếu trong trường hợp này gradient của chúng ta chưa hợp lý thì chúng ta sẽ chọn G lại. Chúng ta chỉ chọn là từ đen sang trắng thôi. Tôi kéo này đi, tôi chỉ cần lấy từ đây. Và tôi kéo từ đây đến đây cho các bạn xem. Được chưa? Sau đó để bạn chọn vào filter, chọn vào pixel và chúng ta chọn vào đây. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ tôi này, nhìn thấy chưa? Phóng to cho xem. Alo? Các bạn nhìn thấy chữ tôi chưa? Rồi ạ. Ok, sau khi chọn xong đây thì các bạn sẽ nhìn. Nhìn này chưa? Đấy, chữ của các bạn đấy. Và cái chữ này tôi được quyền là Ctrl G là một nước và dùng hòa trộn là gì? Đây, chữ nha, đã xong. Và tôi sẽ chọn vào chữ này, tôi ấn vào Ctrl G và tôi chọn vào hòa trộn là Vivid Line để cho nó sắc nét. Thứ hai, tôi sẽ chọn vào cho nó một cái giá trị là gì? Chọn vào Filter, chọn vào Other và chọn vào High Path. Để tôi làm rõ những cái cạnh của đối tượng lên. Các bạn kéo ở đây thì nó sẽ rõ hơn nhiều này, nhìn thấy chưa? Rõ hơn nhiều, rất là nhiều luôn cho các bạn. Đấy, chữ của các bạn có thể làm như này. Ok, cả lớp mình nhìn thế này chưa? Yeah. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn ấn OK giúp tôi thì lúc này tôi đã có một cái chữ nhá. Nhìn thấy chữ này chưa? Và chữ này các bạn có thể được quyền làm rất là nhiều những thao tác. Ví dụ chúng ta sẽ crop lại hai cái này là thành một cho tôi bằng Ctrl E. Ctrl E này ép lại đúng không? Alo. Ok, hiểu cái này chưa? Đúng ạ. Rồi, tiếp tục này. Làm này. Ctrl G là một nấc. Sau khi Ctrl G thì bạn hãy chọn cho tôi giá trị như sau, đó là Ctrl T. Sau khi Ctrl T thì bạn dịch chuyển lên trên cho tôi một tí nhá, hoặc là dịch chuyển sang phải này. Xuống dưới một tí này. Được chưa? Hiểu cái này xuống dưới nha, lên trên xuống dưới chưa? Alo? Alo, alo. Rồi ạ. Rồi, sau khi làm xong thì bạn ấn Enter cho tôi thì lúc này chúng ta dùng tổ phím là Ctrl Shift Alt. Ctrl Shift Alt T như này nó sẽ nhắc lại cái lệnh bạn vừa làm nhá.
Đó, các bạn có nhìn thấy nó sẽ kéo dài lên cái chữ của các bạn không? Alo? Nhìn thấy có độ dày chưa? Alo, alo. Alo? Thấy ạ. Rồi, sau khi mà có độ dày, Thấy rồi thầy ơi. sau khi mà có độ dày xong thì bạn hãy chọn cho tôi layer từ trên xuống layer 3 rồi, còn layer thứ hai là layer đầu rồi. Bạn group tất cả các ông này lại thành một cho tôi bằng Ctrl G. Đây, Ctrl G đây là một cái thằng riêng đây. Và cái layer 2 copy này phải lên trên tất cả, tôi chọn là lên trên tất cả. Và layer này thì tôi sẽ phải đặt vào đúng giữa phía trên này. Đó, được chưa? Hai là bạn sẽ chuột phải chọn vào cái group dưới. Group dưới là cái nào? Group này này. Đây, chuột phải chọn vào group, chúng ta là group 3 này, chúng ta đẩy lên đây để nó tạo ra. Em có thấy là chữ nó sẽ có khối chưa? Alo. Alo, alo. Alo, alo. Các bạn nhìn này nhỉ? Sao phải chỉnh cả chữ nam nữa thầy nhỉ? Thì tí nữa mình điều chỉnh sau. Em ơi, cái đấy nó Dạ dễ vâng. mà nhỉ? Sau khi Vâng. đã làm xong này thì mình sẽ chọn cho nó một cái hiệu ứng như sau, là mình có thể hòa trộn bằng cách chọn vào biểu tượng nhá, đoạn này này, đoạn nâng cao này, level. Và cái level này chỉ áp dụng cho cái phần group của cái phần chuyển bóng thôi, nhìn thấy chưa? Tôi sẽ tích vào đây. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi chỉ cần dùng hòa trộn multi là làm đậm màu. Các bạn có nhìn thấy phần chữ xe của chúng ta nó đậm hơn một độ chưa? Dạ rồi thầy. Ok, xong chưa? Nếu mà các bạn muốn mà cho nó đậm thêm nữa thì rất là đơn giản, là bạn không vừa dùng hòa trộn này, vừa phải tích đúp vào nhảy và kéo nó xuống như này. Có nhìn thấy nó đậm chưa? Alo. Dạ thấy rồi. Rồi, xong. Tiếp theo phần phía trên của các bạn nó chữ là chữ này, chữ riêng này. Thì chúng ta sẽ dùng cái hiệu ứng như sau, là chuột phải chọn là blending option. Trong cái phần blending option này thì bạn sẽ dùng cho tôi một cái hệ thống như sau, đó là về stroke. Nếu mà các bạn chọn vào stroke cho tôi thì nó có một cái viền. Và cái viền này nó đang là in, là bên trong, còn out là ra bên ngoài. Và cái in này thì bạn đang dùng theo hiệu ứng là như này, thì bạn kéo này cho tôi. Các bạn có nhìn thấy độ dày không ạ? Alo? Dạ có ạ. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chọn một cái hiệu ứng như sau, là tôi sẽ chọn hiệu ứng làm sáng ảnh như này, thì có phải tôi có một viền màu trắng nhảy không? Nếu tôi chọn vào overlay short line nó sẽ được nhảy không? Alo? Hoặc là tôi chọn vào gradient được nhảy được không ạ? Alo? Dạ thấy. Rồi, vậy thì trong cái trường hợp này viền thì bạn có rất nhiều trường hợp xử lý khác nhau. Bạn có thể chọn cho tôi là giá trị về viền nó có thể thiên về như này, short line để độ dày, hoặc là bạn không dùng hòa trộn nữa, là tôi chọn normal. Nhìn chưa? Và tất nhiên là khi chọn normal xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu phù hợp, ví dụ tôi chọn một màu nó trung gian nhất. Ví dụ chọn như này. Đó, ví dụ thế. Rồi tiếp theo inner shadow là hôm trước tôi đã dạy cho các bạn, đó là gì? Đó là bóng bên trong. Cái này của các bạn là khi bạn chỉnh cái style này xuống cho tôi thì bóng nó sẽ là xô lệch như này, và chúng ta có thể điều chỉnh sang trái sang phải như này. Và cái màu này của chúng ta thì hãy chọn một cái màu trắng như này để nó sẽ nộ ra cái giá trị là tôi đang chọn, nhìn thấy chưa? Ok, lúc này thì chúng ta sẽ cho mềm nét hay là nó nhòe nét thì do chúng ta thôi. Nhìn chưa? Và độ này thì tôi sẽ để cho nó sáng như này nên cho các bạn. Đây ạ. Bạn nhìn thấy chưa? Và sau đó thì các bạn đã có một cái chữ cho tôi có khá là nhiều hiệu ứng, tôi ấn ok như này. Tôi phóng to. Sau khi đã làm xong thì cái phần chữ nam này của các bạn phải xử lý thêm một công đoạn nữa. Bắt đầu tôi sẽ xử lý cái chữ nam. Đây ạ. Lúc này thì bạn sẽ chọn vào mặt nạ của nó và dùng bút B lại. Bút B lại của chúng ta sẽ tô ấn đâu? B. Màu đen tô vào đây. Nó sẽ chui qua cái này. Rồi, nó chui qua hay là nó rõ lên phía trên thì đấy là việc của bạn. Còn nếu mà bạn muốn cho nó nộ lên trên và nó vòng vào trong thì màu trắng. Đặt 100% vào vẽ như này.
Và tất nhiên là cái đối tượng này nó đang nằm ở đâu? Nó đang nằm ở phía trên hay dưới? Group 1, group 2 và group 3. Nhìn này chưa? Các bạn nhìn đây cho tôi. Tôi cầm tôi kéo đây. Cho lên trên một nấc nữa được không ạ? Đây, chuột phải chọn vào cái chữ nam này cho lên trên tất cả là ngoài, bên ngoài đi. Được chưa? Đấy, sau đó thì từ chỗ này thì chúng ta cho nó chui trong được rồi. Ok, chỗ này cho lên trên. Ok, đã xong. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Rồi, tiếp theo này. Lúc này cái chữ của chúng ta đang là màu trắng thì tôi muốn ánh một tí màu đỏ hay ánh một tí màu tím hay ánh một tí màu gì đó thì đây là chính là cái group. Hay là chính là group 3. Hay là cái giá trị của chúng ta chính là cái chữ quần nót này, được chưa? Và các bạn nhớ một điều rằng để muốn ám màu cho nó thì chúng ta phải sử dụng một cái thao tác như sau là chỉnh màu. Chỉnh màu của chúng ta là dạng gì? Nhìn thấy không ạ? Ở đây nó có một cái nền tảng cho các bạn là gradient map. Sau khi gradient map xong thì bạn sẽ chỉ xuống thì nó chỉ áp dụng cái thằng này thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Và chữ này thì các bạn tha hồ thôi. Ví dụ như bạn thích là màu này cũng được và bạn thích là màu cam thì cũng được. Thiên về vàng. Đây ạ, vàng đây ạ. Và tất nhiên là khi giữ màu thì hãy giữ cho tôi một cái màu đậm. Màu đậm nhất thì các bạn sẽ giữ đỏ cho tôi thì nó vẫn còn đỏ như này. Đấy nhá, các bạn nhìn này chưa? Chúng ta có rất nhiều cách để làm. Alo. Các bạn có nhìn cái này chưa nhỉ? Còn nếu mà bạn không thích cái này thì bạn có thể bỏ qua cho tôi. Bỏ qua. Không dùng nó hiệu ứng nữa và có thể được quyền xóa đi. Bởi vì nếu mà mình thêm vào mà mình thấy không đẹp thì mình có thể xóa đi. Nhưng dù sao thì mình đã làm ra một cái hiệu ứng chữ của chúng ta nó có thể đi theo phong cách ở dưới nha. Rồi. Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng vừa xem, nhấn mạnh một vài vị trí, ví dụ background cần phải xử lý thêm đoạn nữa này. Đấy ạ. Tại sao là xử lý? Bởi vì các bạn có nhìn thấy cái vệt sáng ở trên cái chữ miếng đỏ giảm giá này không ạ? Cả lớp mình có nhìn này không ạ? Alo? Dạ thấy. Nó sẽ khiến cho cái miếng mình nó không được hoàn vẹn. Nên là tôi sẽ tích vào mặt nạ và dùng bút bê. Cái bút bê lúc này thì tôi sẽ dùng cái màu đen ít nhá. Và chọn cho nó rất là từ tốn, rơi tầm khoảng 50-60 ấy. Tôi cho nó chìm vào nền. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo? Alo, alo, cả nhà nhìn thấy chưa? Đấy, vậy thì các bạn mới nhìn thấy là cái hình của chúng ta rất là ổn rồi. Tiếp theo nữa là các bạn sẽ ấn vào Ctrl G cho tôi nha. Do cái đường biên này của chúng ta cần phải thay đổi thêm một tí nữa. Ví dụ tôi chuột phải tôi chọn vào đây. Cái shape này của chúng ta ấn vào Ctrl G lần thứ hai. Và Ctrl G vào lần thứ hai thì các bạn ấn vào pen cho tôi, hãy chọn cho tôi một cái màu có nghĩa là đỏ hơn màu đậm, nên là bạn sẽ chọn vào đây. Và sau khi tôi chọn vào xong thì màu nó sẽ thay đổi này. Các bạn nhìn thấy hai cái trùng nhau này thì cái màu này cho xuống dưới. Và dịch chuyển qua phải. Alo. Các bạn có nhìn thấy cái chì của tôi nổi lên chưa? Dạ thấy rồi. Rồi tiếp theo chuột phải chọn vào cái logo, chuột phải chọn vào biểu tượng là blending option. Chọn cho nó một tí hiệu ứng shadow để là tạo ra một cái bóng ở giữa. Tôi sẽ chọn một cái bóng màu đậm. Phần thứ hai, độ nhòe của bóng tôi cho vừa thôi. Độ xô lệch của bóng tôi cho vừa thôi. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ thế rồi ạ. Đấy nhá, một cái tí màu bóng này tôi có thể xử lý. Tiếp theo. Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng của các bạn rồi thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần cuối cùng, chính là phần blend màu. Các bạn để ý cho tôi là cái hình ảnh này của đồng chí con trai này mình có thể dịch chuyển lên trên này một tí này. Sang phải là một tẹo nữa này, để cho nó thoáng này, các bạn có thể chọn như này. Được chưa? Rồi. Sau khi làm xong nhá, các bạn nhìn này, để muốn tạo ra màu khá là cổ điển, người ta xử lý qua hai thao tác, một background. Và để muốn background đó một cách chuẩn chỉnh, các bạn nhìn vào đây, F này. Hãy chuột phải Convert Smart Object để khi mà mình dùng hiệu ứng tạo độ nhiễu. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh ngày xưa chúng ta hay có một cái độ kiểu nhiễu màu nó hay có chấm tờ ram chưa? Alo? Nào các bạn để ý vào đây. Kiểu vintage. Đúng rồi, làm cho vintage nhá. Nào chúng ta chọn vào Convert Smart Object.
Và sau khi convert ra object thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là filter, tôi chọn vào noise và tôi chọn add noise, có nghĩa là tạo ra độ noise. Có nhiều người thì bảo là thích cái độ noise này nhưng mà tôi lại tự tạo ra. Các bạn có nhìn thấy chưa? Đây ạ, nhìn thấy chấm chấm này chưa? Trước sau này. Ok. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Đấy, độ noise đây. Alo, nhìn thấy chưa? Thấy ạ. Có nghĩa là cái phiên bản Đấy, của chúng ta, chữ của chúng ta rất nhẵn thì nền của chúng ta phải hơi xùn xì một tí thì nó sẽ đẹp hơn rất nhiều. Và sau khi tôi chọn xong này, tôi ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi sẽ được nhảy. Thấy chưa? Chấm chấm này. Và cái này nó sẽ tự nhiên là có cái hiệu ứng ở dưới đây. Và nó lại có cái hay là khi convert smart object rồi thì nó lại có biểu tượng thanh gạt là muốn cho nó nhiễu bao nhiêu, mờ rõ bao nhiêu cho nó đẹp. Đây tôi tích đúc vào đây. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Nó có opacity này. Tôi giảm độ opacity đi thì tự khắc cái này nó cũng mờ đi một tí. Các bạn hiểu cái này của tôi chứ nhỉ? Alo? Rồi ạ. 86 nhá. Rồi. Sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn là chuột phải, tôi lại chọn vào người. Đoạn này là tôi chơi người đây. Tôi lại chuột phải này convert smart object. Để làm gì? Tôi lại chọn là filter, tôi chọn vào noise và tôi chọn vào add noise. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy người của tôi nha. Các bạn có nhìn thấy này chưa? Alo. Rồi ạ. Và sau khi tôi chọn xong đây tôi ấn OK cho các bạn thì lúc này cái người của tôi cũng có độ nhiễu này, các bạn nhìn thấy chưa? Thì tôi lại chọn vào đâu? Lại tích vào đây. Và độ nhiễu tôi bao nhiêu đấy là vừa thì là tôi sẽ cầm lên tôi điều khiển. Các bạn có thấy nó hơi nám nhám không ạ? Alo? Alo. Rồi, sau khi tôi chọn xong đây thì các bạn sẽ nhìn thấy tấm ảnh của tôi đã có chất liệu. Thấy chưa? Rồi tiếp theo cái quần này của các bạn. Đây tôi lại phải điều chỉnh những cái quần. Cái quần này có cần chỉnh sắc độ không? Vậy thì để muốn chỉnh sắc độ thì người ta chỉ dùng một hiệu ứng là Ctrl C cho tôi một nấc. Và lúc này chúng ta hòa trộn làm gì? Multi. Và trong phần multi này thì các bạn muốn là nọc. Tôi chỉ lấy phần sáng thôi. Chuột phải, chọn vào Blending Option. Trong phần Blending Option này của các bạn thì tôi sẽ làm cho cái thao tác ở phần phía dưới. Đó là tôi loại trừ này. Tôi loại trừ cái màu đậm đi hay loại trừ màu sáng. Tôi sẽ cầm lên tôi kéo lên màu sáng. Tôi lấy màu sáng thì tôi phải loại trừ màu đậm lên nó sẽ được nha. Đây màu sáng đây. Tôi giữ phím Alt và tôi tách ra nha. Để tôi tăng độ đậm ạ. Đó. Thế là các bạn sẽ nhìn thấy một cái quần của tôi nó có khối. Nhìn chưa? Và nếu mà thấy đậm quá bạn được quyền giảm độ đi cho tôi. Để làm sao cho nó phù hợp trước sau. Thấy chưa? Có khối. Tiếp theo sau khi đã làm xong thì bây giờ mới là giá trị. Tại sao phải blend màu cuối cùng? Lý do rất là đơn giản là chúng ta sẽ phải điều tiết là tất cả màu sắc từ ảnh đến đối tượng của chúng ta phải nhuốm màu vào thiết kế của chúng ta thì chúng ta mới làm được. Thì đây trước khi làm được điều đó thì tôi sẽ hơi vận dụng cái này một tí bằng cách tôi sẽ tạo ra một cái nét. Lập ra một layer mới. Chúng ta sẽ chọn lập ra một layer mới nhá. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Chết thật. Chúng ta sẽ bật Photoshop lại. Đấy, thấy chưa? Các bạn thấy không? Khi mà làm xong nó văng ra. Chết thật. Photoshop hình như có like shape đúng không anh? Đợi chút xíu. Chúng ta sẽ chọn vào Ctrl và chúng ta sẽ có một cái đây Photoshop này. Chúng ta sẽ lấy tạm cái này nhá. Nào các bạn nhìn chưa? Rồi sau khi đến thầy chưa xem màn hình thầy ơi. Chưa xem màn hình. Ok, chúng ta sẽ chuột phải vào lệnh xe. Ok, nó mất luôn cái đoạn hiệu ứng ấy rồi, nhưng mà không sao, chúng ta sẽ làm nốt cái phần này, nhìn chưa? Thử tắt cái này đi xem nào. Ok, Ctrl. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng. Ctrl O.
Rồi, sau khi đến đây thì chúng ta mất cái hiệu ứng ấy đi rồi, nhưng không sao cả, chúng ta sẽ chuột phải vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy cái miếng hình của chúng ta nó là cái này. Được chưa? Chúng ta có thể dùng một cái nét vẽ từ trái qua phải. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng nhé, các bạn nhớ nhé. Và sau khi chọn màu trắng xong thì bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính là mặt nạ và dùng gradient. Gradient của chúng ta là sẽ là hai bên màu đen. Mọi người sẽ chọn màu đen cho tôi. Được chưa? Và ở giữa của chúng ta là sẽ là màu trắng. Và sau khi chọn xong thì mọi người sẽ kéo từ trái qua phải thôi. Từ khắc đoạn này nó sẽ là sao? Nó sẽ có cánh sáng chiếu vào như thế này. Đó. Sau khi đã làm xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái giá trị là chúng ta không có cả hai cái hiệu ứng này. Bình thường trước này tôi đã làm đến đây rồi cho các bạn xem rồi. Nhìn chưa? Đây ạ. Bây giờ sau khi làm xong cái này thì bạn sẽ chọn cho tôi cái hiệu ứng như sau là chỉnh toàn bộ tất cả đối tượng này bằng cách như sau. Tôi sẽ chỉnh màu bằng đầu tiên là chỉnh màu giá trị là channel mixer. Với cái channel mixer này thì bạn sẽ chọn cho tôi cái hiệu ứng là được áp vào, có nghĩa là khi mà chúng ta chỉnh màu thì nó hay bị gặp một cái vấn đề, đó là ghép tất cả đối tượng vào nhưng không cùng màu. Thì bạn sẽ chọn cho tôi đó là hiệu ứng đầu tiên là hiệu ứng chỉnh cái kênh green, green là chỉnh cái kênh màu xanh. Chúng ta sẽ kéo cái màu xanh lá cây này ngược về thì nó sẽ làm sao ạ? Xanh lá cây giảm thì màu hồng sẽ tăng. Nhìn thấy màu hồng tăng chưa? Alo. Và sau khi hồng tăng xong các bạn sẽ chọn vào cái kênh màu xanh để tăng lên thì các bạn sẽ tạo ra một cái màu nó khá là cổ điển. Các bạn nhìn thấy ngay rồi chưa? Alo. Rồi tiếp theo các bạn sổ xuống, các bạn sẽ chọn cho tôi cái kênh blue thì các bạn sẽ kéo cái màu xanh lá cây lên thì nó hồng tăng, rồi chúng ta kéo xanh xuống thì thêm vàng. Alo, cả nhà mình nhìn này chưa? Và với điều kiện là sau khi làm xong thì cái quần này, các bạn nhìn thấy quần này phía trên chưa? Và cái quần này cũng ở phía trên. Alo, các bạn nhìn thấy tất cả cái này phải phía trên chưa? Để tránh trường hợp nó bị ảnh hưởng về màu thì bạn sẽ phải làm như thế cho tôi nhá. Alo, cả lớp mình hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Ok, cái bài hôm nay thì tôi đã hướng dẫn cho các bạn về một cái thiết kế về banner, về cho cái sản phẩm quần lót cho đàn ông. Và tất nhiên là nó sẽ kỹ hơn rất nhiều khi bạn xem được đoạn đầu. Đấy thì khi mà máy mà chúng ta bị nặng quá thì chúng ta hay bị văng ra. Và tất nhiên là trong quy trình khi văng ra như thế thì nó rất là đáng tiếc nhá. Ok, tôi còn chưa lưu cơ. Đấy. Alo. Cả lớp mình còn có ý kiến gì không nhỉ? Alo. Được không ạ? Có record không anh? Có, quay rồi. Okay. Ok, về nhà thì các bạn sẽ làm lại cho mình cái sản phẩm này và thiết kế cho mình một cái poster nhá. Cả nhà mình hiểu chưa nhỉ? Dạ vâng ạ. Ok, với sản phẩm này thì cái phần chữ của chúng ta là khá là quan trọng, nên là các bạn có thể xem được cái phần chữ đó trong cái phần mà mình đã thiết kế cho các bạn xem. Được không ạ? Và tất nhiên là khi người mẫu tốt rồi thì chúng ta sẽ làm tốt những cái này thôi nhá. Dạ vâng ạ. Ok, nếu không có gì thì mình sẽ stop cái bài quay ngày hôm nay và sẽ render cho các bạn nhá. Dạ. Dạ rồi, Chào thầy ạ. BBM. Chào mọi người ạ. Rồi. Chào thầy. Xin chào thầy, cảm ơn thầy ạ.